Nguyễn Hữu Linh đã thừa nhận 3 lần ôm hôn bé gái trong thang máy chung cư Galaxy bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Liên quan đến vụ việc bé gái 8 tuổi bị sàm sỡ trong thang máy chung cư, dự kiến ngày 25 tháng 6 tới đây, Tòa án Nhân dân quận 4, thành phố Hồ Chí Minh sẽ đưa bị can Nguyễn Hữu Linh, sinh năm 1958, nguyên viện Phó viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Nẵng, ra xét xử về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mới đây, luật sư Trần Bá Học, luật sư bào chữa cho bị can Nguyễn Hữu Linh cho biết, cáo trạng truy tố của Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 chỉ mô tả ông Linh có hôn vào má trái, phải của bị hại chứ không xác định ông Linh có dùng tay sờ mó, hôn hít vào bộ phận sinh dục hoặc trà sát bộ phận sinh dục của mình với bộ phận sinh dục của bị hại. Ông Linh có thừa nhận 3 lần ôm hôn bé gái trong thang máy là sai nhưng không nhận tội dâm ô. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vị luật sư này cho biết thêm, theo diễn biến quá trình thực hiện hành vi được camera quay lại thì trên tay ông Linh luôn cầm điện thoại, có lúc lại nghe điện thoại gọi đến. Thời gian thực hiện hành vi tổng cộng diễn ra 3 lần ôm, hôn bé gái chỉ 15 giây. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài việc hôn vào má cháu bé thì Nguyễn Hữu Linh không còn bất cứ hành vi nào khác. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chung cư xảy ra sự việc. Được biết, dù dư luận vô cùng bức xúc về sự việc nhưng gia đình nạn nhân lại không có bất cứ yêu cầu bồi thường hay đề nghị xử lý trách nhiệm đối với ông Linh. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Điều đáng trú, gia đình nạn nhân lại khẳng định rằng hành vi của ông Linh chỉ xuất phát từ việc quý cháu nên ôm hôn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi sự việc xảy ra, vợ chồng chúng tôi không thấy tổn hại gì với bé và ông Linh cũng là ba của hai vợ chồng em T. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hay đi chung thang máy với tôi. Tôi yêu cầu cơ quan công an không tiếp tục điều tra và xử lý đối với ông Linh. Theo báo dinh dẫn bút lục số 124, đại diện phía bé gái có xác nhận. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ông Linh sàm sỡ bé gái trong thang máy. Bên cạnh đó, trong bản cam kết không khiếu nại, khiếu kiện của mẹ bé gái có đoạn: khi xảy ra sự việc, tôi đã gặp anh Linh, người đi chung thang máy với cháu và xác định sự việc cũng chỉ xuất phát từ quý cháu ôm hôn và thơm cháu chứ không xuất phát từ ý nghĩa xấu. Trước đó, chiều mùng 2 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 4 nhận được thông tin trên mạng xã hội có đoạn clip một người đàn ông ôm hôn bé gái trong thang máy của chung cư Galaxy. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cụ thể, khoảng 21 giờ ngày mùng 1 tháng 4, bé gái 8 tuổi xuống siêu thị của chung cư mua đồ cho mẹ. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó, cháu bé đi thang máy lên thì bất ngờ bị ông Linh ôm rồi hôn vào má. Khi thang máy mở cửa thì ông Linh buông ra, bé gái đã về nhà kể cho mẹ nghe về sự việc. Phát hiện sự việc, ban quản lý đã thì mời ông Linh xuống làm việc. Vào thời điểm đó, ông Linh thừa nhận mình là người đàn ông trong clip và khai tên giả là Nguyễn Văn Hưng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Đến chiều ngày mùng 3 tháng 4, ông Linh đến Công an quận 4 trình diện và khai nhận vào ngày mùng 1 tháng 4 ông có đến căn hộ của con trai ở chung cư Galaxy 9 để lưu trú. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngày 21 tháng 4, Công an quận 4 ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can nhưng không bắt tạm giam ông Nguyễn Hữu Linh. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Ông Nguyễn Hữu Linh bị Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 truy tố tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi theo khoản 1, điều 146 Bộ luật hình sự năm 2015 với khung hình phạt từ 6 tháng đến 3 năm tù. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.